xem Euro hay tụ tập ăn nhậu. Bạn thông thường này chẳng bao giờ xem bóng đá, cũng không thích đá bóng, còn gọi Việt vị là liệt tị, nhưng năm nào vào Euro hay World Cup nhà đều ghi mở vội, chủ nghĩa chất cao hơn người con ngồi nhậu không thiếu thứ gì từ trên rừng xuống dưới biển. Tôi xin phép vợ qua nhà tôi xem khai mạc Euro bạn nhé. Tôi thực sự bất ngờ khi Tuấn, bạn học nhắn tin rủ xem bóng đá. Gần 40 tuổi đầu, chơi với nhau từ nhỏ, chưa bao giờ tôi thấy nó xem bóng đá hay thích đá bóng. Thì thoảng hội khóa hay họp lớp, nếu bạn bè có tụ tập đá bóng, nó chỉ lăng xăng bên ngoài lo chỗ ngồi nhậu sau trận đấu. Cũng vì bất ngờ nên tôi quyết định xin phép vợ đến nhà bạn xem tình yêu bóng đá của nó đến từ bao giờ. Còn 3 tiếng nữa mới đến trận khai mạc giữa Đức và Scotland, nhưng phòng khách nhà bạn đã chật như nêm. Ngoài sân, Hùng cũng là bạn học với chúng tôi từ quê lên đang thắt tiết vịt. Ngáp thấy tôi đi vào, nào hiếm mất gọi. Ê cựu đội trưởng lại đây giúp cho một tay, cầm thật chắc đấy, vịt chạy đồng đấy. Vịt này hết thời đạp mái rồi nhưng chân vẫn khỏe như cầu thủ. Nói rồi Hùng cười khà khà bảo, món tiết canh vịt xem bóng đá đêm thì không gì địch lại nổi. Trong nhà, khoảng 7-8 người trạc tuổi tôi đánh trần trùng trục đang hút thuốc lào nói chuyện giá vàng tăng phi mã. Tịnh không thấy bóng đá ở đâu. Chiếc TV màn hình phẳng 70 inch đang mở một bản nhạc não nề, buồn khườn thượt. Vợ Tuấn từ trong bếp đi ra, tay cầm sách rau sống, chả nề nang khách khứa gì cả, mặt xịu xuống rồi buông một câu không đầu không cuối, chỉ hôm nay thôi đấy nhé. Mai ai về nhà nấy mà xem, bóng chưa lăn nhưng xem chừng không khí chẳng vui vẻ gì. Còn 1 tiếng nữa bóng lăn, tôi nói Tuấn mở tivi chuẩn bị xem khai mạc và bình luận trước trận đấu nhưng nó vạt đi. Từ dưới bếp, Hùng bên nguyên một mâm 4 con vịt luộc cộng theo 10 mấy bát tiết canh. Tao Việt vua gạo, Tuấn nhón 1 tiếng đùi vịt còn hôi gổi gọi đám bạn đang tranh thủ làm mấy gắn phòng. Một chiếc chiếu cỡ lớn tràn hết phòng khách. Bia, rượu bày tràn lan, chỉ có chiếc tivi vẫn hát những bài nhạc xưa buồn lên hết. Chẳng thấy không khí bóng đá ở đâu. 123 rô, tiếng khúc ly chan chát xen lẫn tiếng nói cười. Ai cũng khen tiết canh ngọt, vịt nêm, chuẩn tí nhậu hơn cả ngoài quán. Đến giờ bóng lăn, chỉ mình tương nước nhìn lên trước tivi, 8 ông bạn còn lại vẫn cười trần trùng trục rít thuốc lào, tay nâng ly, miệng bập môi. Mỗi khi có bàn thắng, tiếng cục ly rô rô càng mạnh hơn. 4 giờ sáng, tan trận, có ông đi vệ sinh vào lảo đảo hỏi tỷ số mấy rồi ấy nhỉ? Tuấn, Nga xây phán, cái mã Euro có Messi thì hay phải biết. Messi phá bẫy Việt thì ghi bàn nếu số 2 không ai số 1. Giữa ngổn ngang bát đũa, vỏ bia, sườn thịt, đám cổ động viên bóng đá lăn ra náy đến tận 8 giờ sáng. Vợ Tuấn phải mở tung hết cửa, dùng 3 chiếc quạt bật hết nắp để mùi bia rượu, thức ăn thoát ra khỏi phòng khách. Làm chúng tôi tỉnh giấc trong tiếng cầu nhầu của bà chủ nhà. Ngoài đường, xe cộ tràn hết một dãy phố nhưng không đứa nào dám lái xe về vì nồng độ cồn trong máu vẫn chưa hết. Một trận bóng tơi bời mà tôi tin không một ai còn nhớ tỷ số mấy, cầu thủ nào ghi bàn. Vợ Tuấn phàn nàn, cứ 2 năm lại mất 1 tháng hè không ngủ được vì đam mê của chồng. Năm nay, con gái đầu thi cuối cấp, dần không gian yên tĩnh để học tập nhưng bố cháu và bạn bè vẫn tụ tập như thường. Đi làm về mệt mỏi, muốn nghỉ ngơi cũng khó vì còn phải lo các món nhậu cho chồng đại khách đến xem bóng đá. Năm nay, do tuổi nồng độ cồn chặt nên buổi sáng chị còn phải tốn một khoản cho chồng đi làm bằng taxi hoặc trực tiếp lái xe đưa chồng đến nơi làm. Tôi từng đề nghị với anh ấy chỉ nên xem những trận đấu sớm, xem bằng cách gắn tai nghe và hạn chế hò hét cổ vũ để giữ trật tự cho vợ con nghỉ ngơi, nhưng anh ấy nói xem bóng đá phải đông người, phải ồn ào mới vui. Vào hôm 3 giờ sáng, bạn bè tụ tập nhậu nhẹt rồi cãi nhau ầm ĩ và vợ hai con buồn rầu nói xem bóng đá chơi quả thật không thú vị. Một chút bia kèm đồ ăn nhẹ sẽ giúp cảm xúc thể thao thăng hoa, tình cảm bạn bè có chung niềm đam mê thêm gắn kết. Nhưng nếu viện cớ xem bóng đá để nhậu nhẹt quá đà sẽ xảy ra những hậu quả khôn lường. Mùa Euro, nhiều quán nhậu mở cửa tới tận khuya. Không ít trường hợp xảy ra mâu thuẫn đánh nhau vì cứ thích đội này, anh thích đội kia, lời qua tiếng lại khi trong người đã có hơi men. Các chuyên gia y tế khuyến cáo, mất ngủ triền miên khi xem bóng đá đêm sẽ ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe, nhất là những người có tiền sử tim mạch, cao huyết áp. Chưa kể, việc sử dụng rượu bia quá đà buổi đêm sẽ có nguy cơ đột quỵ, ngộ độc và nhiều bệnh khác về tiêu hóa. Những hành động này chứng tỏ anh ấy là người giàu tình cảm và chân thành. Ai cũng mong muốn tìm được một người yêu chân thành và trung thủy. Những chàng trai tốt thường có những cử chỉ rất đặc trưng. Nếu bạn trai của bạn cũng thể hiện điều tương tự như dưới bài viết này, thì chứng tỏ anh ấy quan tâm bạn hết sức chân thành. 1. Anh ấy là người giữ lời hứa hoặc không bao giờ hứa hẹn khi cao hứng. Nếu bạn trai của bạn rất ít khi hứa hẹn để thốt hành cho bạn những viễn cảnh tương lai, thì đừng bao giờ thay đổi điều đó. Vì người biết giá trị của một lời hứa sẽ không bao giờ muốn hứa suông. Uy tín trong lời nói của họ rất quan trọng và khiến họ trở thành một người đáng tin cậy. 2. Anh ấy tôn trọng gia đình và bạn bè của bạn. Điều này chứng tỏ anh ấy là một người phù hợp để xây dựng một mối quan hệ tích cực và lành mạnh. Bạn cũng cần làm điều tương tự với anh ấy. Hãy tôn trọng gia đình và bạn bè của người mình thương nhé. 3. Anh ấy không đố kỵ và cảm thấy bị lép vế trước bạn. Thay vào, những chàng trai tốt luôn cảm thấy tự hào khi đi bên cạnh một cô gái xinh đẹp và tài giỏi hơn họ. Họ luôn cổ vũ bạn phát triển hết toàn bộ tiềm năng của mình, vui mừng cho bạn mỗi khi đạt được một thành tựu nào đó.
4. Anh ấy luôn lắng nghe mọi tâm sự của bạn, dù có những lúc suy nghĩ của bạn thật ngốc nghếch và nhỏ bé. Mọi cảm xúc của bạn đều được anh ấy chia sẻ và lắng nghe rất chân thành, thì chúc mừng bạn đã tìm được đúng người yêu thương mình. 5. Anh ấy luôn hỏi bạn trước khi quyết định các bước tiếp theo trong mọi chuyện. Điều này khiến bạn cảm thấy được tôn trọng và những ý kiến, lời khuyên của bạn thực sự được anh ấy coi trọng. 6. Anh ấy chấp nhận mọi khuyết điểm nhỏ của bạn, khiến bạn tự tin và hạnh phúc kể cả khi bản thân không hoàn hảo. Người yêu thương bạn thật lòng sẽ chấp nhận ưu điểm lẫn khuyết điểm của bạn, giúp bạn phát huy những thế mạnh và cải thiện những yếu kém.